Máy hàn laser cầm tay là một trong những sản phẩm được sử dụng rộng rãi trong ngành công nghiệp cơ khí và chế tạo. Hiện nay, trên thị trường đã có rất nhiều đơn vị lớn đã và đang ứng dụng công nghệ máy hàn laser từ Datiso. Hãy cùng chúng tôi lắng nghe trải nghiệm của khách hàng nhé! Máy hàn laser thương hiệu Datiso là một thương hiệu uy tín về dịch vụ sau bán hàng. Từ trước đến giờ bên Sơn Hà chúng tôi dùng rất nhiều máy hàn Datiso. Máy hàn laser cho mối hàn chính xác cao, mối hàn ngấu, đường hàn hầu như không phải vệ sinh, sửa chữa lại. Trong quá trình sử dụng tôi thấy máy hàn cho năng suất cao gấp 3 đến 5 lần so với phương pháp hàn khác. Và tập đoàn Sơn Hà chúng tôi là một thương hiệu lớn, yêu cầu rất cao về chất lượng sản phẩm. Cao như vậy thì máy hàn laser Daiso đáp ứng yêu cầu của chúng tôi đưa ra. Datiso nâng tầm giá trị.